Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video rất là đặc biệt. Đó chính là đầu National model là NV8500. Đây chính là đầu video có chức năng edit đầu tiên của hãng National. Như chúng ta đã biết là trong chuyên dụng thì họ sẽ sử dụng cái tính năng edit dùng để chỉnh sửa phim cũng như là cắt dán phim. Hệ thống edit sẽ gồm có nhiều VTR, trong đó sẽ có một phần dùng để cắt và một đầu dùng để dán. Và những cái VTR sẽ nối với nhau bằng cái hệ thống gọi là bàn dựng phim hay còn gọi là remote điều khiển. Thì đây, cái model NV8500 này là một cái model đầu tiên của hãng National có chức năng là edit và insert. Trước kia thì họ sẽ sử dụng đầu này để cắt và dán phim. Tuy nhiên hiện nay thì cái hệ thống này không còn sử dụng nữa, cho nên là chúng ta sẽ sử dụng cái đầu này giống như là một cái đầu video thông thường mà thôi. Cái đầu này được sản xuất vào năm 1984. Các model chuyên dụng của Panasonic sau này đều thiết kế dựa trên cái model NV8500 này. Và đầu này được xem là ông tổ của model AG6500, AG7500. Do trong quá trình thao tác dựng phim thì họ sử dụng rất là nhiều, cho nên là cái phần mặt vận hành của máy sẽ được thiết kế nghiêng như vậy, rất là dễ thao tác. Đây chính là khu vực những phím vận hành băng cơ bản khi chúng ta thao tác. Nút Stop, nút Play, hai nút tua băng, nút tạm dừng. Đây chính là nút Search. Đây là nút Eject, nút ghi băng. Và đây chính là cái phím dùng để thực hiện chức năng edit ha. Đây bao gồm là edit và cut in, cut out. Đặc biệt máy này có cái núm shuttle cho phép chúng ta tìm kiếm hình ảnh. Và máy này nó không có chức năng jog ha. Do máy này đời cổ cho nên chỉ có shuttle mà thôi. Đây chính là tìm kiếm theo chiều tiến. Và đây chính là chiều ngược. Đối với những đầu dân dụng thông thường khi chúng ta ghi băng, chúng ta sẽ ghi cả tín hiệu hình và tín hiệu tiến vào. Còn đối với lại những cái đầu chuyên dụng mà có chức năng edit như vậy thì chúng ta có thể ghi âm thanh hoặc là tiếng riêng biệt. Đầu này thuộc dạng đầu không có hai file, nó chỉ là đầu normal thôi, nhưng mà âm thanh normal sẽ có hai kênh là CH1 và CH2. Chúng ta có thể lồng tiếng CH1 rời hoặc CH2 rời, cũng như chúng ta có thể là ghi hình ảnh rời so với lại âm thanh. Đây chính là nút nguồn. Đây chính là 4 biến trở volume. Đây là biến trở dùng để chỉnh tracking. Đây là hai biến trở dùng để chỉnh âm lượng khi mà chúng ta ghi băng. Sẽ có hai biến trở dành cho kênh CH1 và CH2. Và đây chính là công tắc limit. Nó sẽ bảo vệ trong trường hợp tín hiệu quá lớn. Và đây chính là volume dùng để chỉnh tín hiệu hình, tín hiệu video ha. Chúng ta sẽ chỉnh cái đồng bộ ở đây. Đây chính là công tắc dùng để chỉnh monitor ha. Chúng ta có thể nghe CH1, CH2 hoặc là mix. Đây chính là công tắc dùng để chọn ngõ vào là video, live hoặc là dubbing. Đây chính là 4 đồng hồ. Hai đồng hồ này dùng để chỉ thị mức âm lượng, một cho CH1 và một cho CH2. Đây chính là đồng hồ dùng để chỉ thị mức tracking ở chế độ playback. Chúng ta sẽ điều chỉnh cái biến trở tracking này làm sao cho kim tracking lên cao nhất. Và đây chính là đồng hồ dùng để chỉ thị mức video. Ở cái mode ghi băng chúng ta sẽ điều chỉnh cái volume này sao cho kim video nó luôn chỉ ở cái mức màu xanh này là tín hiệu đồng bộ chuẩn nhất. Đây chính là đồng hồ counter. Đồng hồ counter này có 5 digit bao gồm là giờ, phút và giây. Đối với những loại đời cổ như vậy thì nó sẽ không có 2 digit dùng để chỉ thị là frame. Đây chính là nút counter reset. Và đây chính là công tắc memory. Phía dưới mặt trước của máy sẽ còn có một số jack cắm và những cái công tắc khác. Đây chính là jack cắm headphone và volume để chỉnh âm lượng cho headphone. Đây chính là hai ngõ để cắm remote khi chúng ta thực hiện chức năng dubbing. Đây chính là công tắc Dolby NR. Máy này có trang bị chức năng Dolby NR ha. Đây chính là hai biến trở ngầm dùng để chỉnh âm lượng phát lại đối với CH1 và CH2. Đây chính là công tắc dùng để chỉnh đồng bộ. Chúng ta có thể chọn là đồng bộ tín hiệu external hoặc là internal. Đây chính là frame servo, thường chúng ta sẽ để là off. Và video model chúng ta sẽ để là color ha. Đây chính là cái jack cắm phía sau của máy. Chúng ta thấy là nó khá phức tạp so với lại những máy sản xuất trong thập niên 80. Đây chính là ngõ cắm remote.
Chúng ta sẽ cắm cái bàn dựng phim vào đây. Tại vì đây chính là cái hệ thống edit phim, cho nên chúng ta sẽ cần có nhiều VTR, và những cái VTR này sẽ nối với nhau thông qua cái cổng này ha. Đây chính là cái ngõ để cắm cái bàn dựng phim. Đây chính là ngõ cắm video ngõ vào và audio ngõ vào. Máy này là dạng máy có hai kênh âm thanh, cho nên là sẽ có hai kênh CH1 và CH2, và tất cả là hai kênh này đều là âm thanh Normal. Và đây chính là ngõ dùng để cắm tín hiệu đồng bộ ha, hay còn gọi là reference. Cái kênh CH2 này ngoài việc ghi âm thanh thì chúng ta có thể là ghi timecode ha. Nếu mà chúng ta sử dụng timecode, chúng ta sẽ gạt công tắc này về vị trí này ha, timecode. Còn nếu chúng ta không muốn ghi timecode thì chúng ta sẽ gạt về âm thanh. Thì timecode nó sẽ giúp ích cho chúng ta trong việc là thực hiện chức năng là edit. Khi sử dụng tính năng timecode thì chúng ta sẽ cắm timecode vào ngõ này. Đây chính là video ngõ ra và audio ngõ ra. Và đây chính là các ngõ dùng để cắm vào monitor ha. Do đầu này được sản xuất vào giai đoạn thập niên 80 cho nên là thiết kế của nó rất là cổ điển, với cái mặt lưng là bằng nhựa. Và máy thuộc dạng là máy 7 chuột ha, top loading. Chúng ta sẽ bấm nút và cửa băng sẽ đẩy lên ha. Đây chính là cái cơ chế top loading. Đây chính là bên trong của máy. Chúng ta thấy là cũng rất là phức tạp. Nó phức tạp hơn rất nhiều so với những máy được sản xuất trong thập niên 80. Phần bên trái này đó chính là mạch nguồn, bao gồm là mạch chỉnh lưu. Ở đây là tập hợp những con sò công suất dùng để ổn áp. Và đây chính là cái quạt dùng để tản nhiệt cho những con sò ổn áp này. Đây chính là phần dàn cơ. Và chúng ta thấy là loại dàn cơ này rất là quen thuộc ha. Chúng ta thường gặp nó ở model AG650 và AN7500. Tuy nhiên đối với lại những model đó thì nó là học băng dạng floor loading. Còn loại này đó chính là loại bẫy chuột ha. Bây giờ tôi thử bấm eject nè. Khi bấm eject thì là học băng sẽ nhô lên ha. Học băng loại bẫy chuột. Đây chính là hai reel cuốn băng, và hai reel này sử dụng động cơ DC ăn khớp trực tiếp, không có thông qua dây Cora. Đây chính là trống từ, và trên trống từ này có tổng cộng là 6 mép từ, bao gồm là một cặp thu phát chính, một cặp kỹ xảo và một cặp mép dùng để xóa hình thực hiện chức năng edit. Phía bên hông của máy có hai tấm mạch rất là to, đây chính là tấm mạch dùng để xử lý hình. Mạch analog có cấu trúc cực kỳ phức tạp, và tôi xin phép là không đề cập đến việc sửa chữa phần điện tử của máy này. Phía dưới của máy là một cái tấm mạch rất là to. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lật tấm mạch này lên và chúng ta xem cấu trúc phía dưới của máy như thế nào. Ở đây phần mạch sẽ chia làm hai. Phần phía dưới này đó chính là sạc vô, và phần trên đó chính là mạch màu. Phần mạch sạc vô này đó chính là sạc vô analog. Trên đây sẽ có những IC sạc vô và những động IC MDA. Và trên đây có rất là nhiều biến trở. Đây chính là mạch sạc vô analog ha.
Và phía trên đây chính là tấm mạch dùng để xử lý màu. Chúng ta thấy là cấu trúc nó cũng rất là phức tạp, sử dụng rất là nhiều linh kiện và IC analog, không có sự can thiệp của kỹ thuật số. Phía dưới gầm máy còn có thêm một tấm mạch nữa cũng không kém phần phức tạp, đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển hệ thống và reel servo. Đây chính là mạch điều khiển hệ thống. Chúng ta thấy là nó sử dụng rất nhiều vi điều khiển và có cả EPROM nữa. Khu vực này đó chính là mạch điều khiển reel servo. Nó có tác dụng là điều khiển hai cái motor reel này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lật tấm mạch này lên và chúng ta xem cấu trúc của dàn cơ. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Đây chính là mẫu dàn cơ được thiết kế vào thập niên 80. Thì đến giai đoạn máy AG6500 và AG7500 thì họ cũng thiết kế cái dàn cơ dựa trên cơ sở của dàn cơ này. Chúng ta thấy là cấu trúc của nó hoàn toàn giống nhau. Đây chính là rum nè. Đây chính là motor cấp tăng. Đây chính là hai reel. Và đây chính là motor loading. Đây chính là hai motor reel. Và đối với loại dàn cơ cổ như vậy thì motor reel rất là to, nó dùng motor DC loại cao như vậy. Chúng ta thấy là nó giống với lại model Victor BR S811. Thì đến cái thời National AG6500 và Panasonic AG7500 thì họ đã thiết kế lại hai cái dạng motor reel này, đó chính là motor dẹp ha, nó sẽ tiết kiệm không gian hơn. Đây chính là motor cấp tăng. Và motor cấp tăng này sử dụng phương pháp hồi tiếp encoder quang, sử dụng hồi tiếp rất là chính xác. Và đây chính là cái motor loading. Và đây chính là pulley loading. Đối với những cái loại dàn cơ như vậy thì chúng ta thấy là nó hay bị giãn cái dây cura nè các bạn. Nếu như mà cái dây này hoặc dây này bị giãn thì là nó sẽ loading không được và báo lỗi ha. Đây chính là hệ thống cam. Và trong trường hợp khẩn cấp, nếu mà chúng ta muốn lấy băng ra khi băng bị kẹt thì chúng ta sẽ xoay cái pulley này. Ở đây có một vài cái rà le dùng để phanh băng. Bây giờ chúng ta sẽ test máy. Thì do không có bàn dựng phim mà theo cái chuẩn cũ cho nên là tôi chỉ phát lại thôi ha. Thì tất nhiên là cái máy này thì tôi cũng đã sửa chữa rồi, nó hư hỏng cũng khá là nhiều ha, tại vì để từ năm 1984 đến nay ha, thì cái tuổi thọ của máy cũng như đã bị lão hóa rồi, cho nên là tôi sửa cũng khá là nhiều. Bây giờ tôi chỉ phát lại một cuốn băng xem như thế nào mà thôi. Bây giờ tôi bấm nút play nè. Chúng ta thấy là hình ảnh rất là tốt các bạn. Tuy âm thanh Norman nó không có hay nhưng mà hình ảnh cực kỳ tốt. Bây giờ tôi điều chỉnh biến trở tracking sao cho kim tracking lên cao nhất nè. Bây giờ tôi thử chức năng search ha. Khi tôi bấm nút search thì là hình ảnh tạm dừng rất là tốt. Bây giờ tôi sẽ cho nó tua ha.
Bây giờ là tôi theo chiều ngược. Chúng mà thấy là hình ảnh tua nó cũng rất là tốt ha. Tua tốc độ nhanh nhưng mà vẫn có màu. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại nè.前生早注定，離愁夢裏仍是家鄉。要將今生改變，共你牽手風雨行，伴你一生一世不會停依長。前路哪怕是掀起萬丈浪，挺起胸往前勇闖。敢愛敢恨，死捱死慳膽粗氣壯，從未怨過命，一生都打拼勝利。Bây giờ tôi sẽ thử chức năng tua băng. Bây giờ là tua tiến. Chúng ta thấy là tua băng rất là khỏe. Stop. Và bây giờ là tua ngược. Tua băng cực kỳ khỏe luôn các bạn. Rất khỏe và êm. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu National model là NV8500. Đây chính là đầu video có chức năng edit đầu tiên của hãng National. Tuy nhiên rất là tiếc là tôi không có bàn điều khiển và không có nhiều VTR để thử chức năng này. Nhưng mà dù sao chúng ta cũng thấy đây chính là một cái máy cực kỳ vintage ha. Nó được thiết kế rất là chắc chắn và rất là khủng hoảng bên trong. Đây là một model chuyên dụng cổ mà tôi rất là thích. Lần sau nếu có cơ hội thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một số những cái model chuyên dụng cổ khác mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.